Đồng lúa tăng canh cỏ bay lấp lánh cánh diều mơ ước tuổi thơ. Em ra chốn đô thành xa vời vòng tay mẹ yêu. Từ nay giữa chốn phố to lấp lánh cánh diều mơ ước hôm nào. Xa cánh diều mơ ước tuổi thơ nhớ thương những lời mẹ ru những đêm trăng rằm sáng trăng. Mơ ước thành cô tâm ngày không ngại gian khó tiếng chim oanh vang thiết tha. Em ra chốn đô thành mong hạnh cô tâm ngày nay. Từ nay giữa chốn phố hoa lấp lánh cánh diều mơ ước hôm sau này có lỡ có chuyện gì con còn có cái để mình nói ông bà thông cảm cho con ký thế được rồi.
Con cho biết nha. Xong rồi đây. Con tiếp một bảy đi. Anh biết ăn. Trong một năm rồi đúng rồi. Hay nói mọi người thường hay gọi tôi là oxy, vì tôi đâu có biết áo xinh với quần đẹp, tôi chỉ có công việc. Sớm tôi luôn tất bật chăm lo cuộc sống mọi người, xung quanh biết bao khen chê nhưng tôi vẫn là tôi. Bây giờ ông bè trả tiền lương lại cho con. Ông mày thấy là mày vi phạm rồi, bảo tiền lương gì ở đây?